Vũ tiết lộ chuyện tình Lê Tuấn Anh và Hồng Vân. Trong mắt anh Vũ, tài tử một thời và nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân đúng nghĩa trời sinh một cặp. Tập 7 Hát cùng mẹ yêu chủ đề tình yêu sẽ phát sóng lúc 20:30 thứ ba, 14 tháng 2 trên HTV7. Bên cạnh các ca khúc về tình yêu được thể hiện bởi 6 cặp mẹ con nghệ sĩ, trong tập này còn có sự góp mặt của các khách mời với vai trò nhân chứng tình yêu. Trong đó, nghệ sĩ Anh Vũ đã bật mí cho khán giả chuyện tình của nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân và tài tử điện ảnh một thời Lê Tuấn Anh. Chuyện tình của nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân và Lê Tuấn Anh từng làm tốn không ít giấy mực của báo chí hàng chục năm qua. Họ yêu nhau, chia tay, mỗi người có hạnh phúc riêng rồi lại quay về với nhau sau khi mỗi người đã qua một lần đò. Tình yêu của nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân và Lê Tuấn Anh đã vượt qua nhiều khó khăn để trở nên bền vững đến bây giờ. Từng thần tượng vợ chồng nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân từ nhỏ, lớn lên lại có dịp đứng chung sân khấu và cũng là người bạn thân thiết của gia đình chị, nghệ sĩ Anh Vũ rất ngưỡng mộ tình yêu của đôi vợ chồng nổi tiếng này. Anh chia sẻ, hai vợ chồng anh chị lãng mạn lắm. Năm 2001, anh Tuấn Anh ra Hà Nội học đạo diễn, còn chị Hồng Vân ở lại gồng gánh sân khấu kịch Phú Nhuận. Thời điểm đó, việc học và thi bận rộn, đi lại tốn kém, nhưng anh Tuấn Anh vẫn đi về thăm vợ thường xuyên. Dù vẻ ngoài có phần gai góc, nhưng anh Tuấn Anh là người rất chiều vợ. Chị Hồng Vân thích ăn món gì là anh xách xe chạy đi mua về ngay cho vợ. Lâu lâu, anh còn làm thơ tặng vợ. Nhất là từ khi có bé Biến Ngô, tình yêu của hai anh chị ngày càng mặn mòi, đúng là trời sinh một cặp. Trong tập 7, nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân và Trê Phi sẽ thể hiện ca khúc Và Tôi Cũng Yêu Em. Ngoài chuyện tình của Hồng Vân, trong tập này khán giả còn được nghe các nhân chứng kể về chuyện tình của nghệ sĩ ưu tú Kim Xuân, nghệ sĩ Phương Dung, nghệ sĩ Kim Phương, ca sĩ Siêu Black và chị Hồng Ngọc, mẹ Á quân Cừ Xuyên Việt 2016 Tuấn Dũng. Sau đêm thi, cặp mẹ con nghệ sĩ sẽ có tổng điểm các đêm thấp nhất sẽ phải chia tay chương trình.